pha LED Mangun 200W là một sản phẩm nổi bật trong việc chiếu sáng sân pickleball vào ban đêm với công suất 200W. Đèn mang lại ánh sáng mạnh mẽ và đồng đều, giúp người chơi có thể thoải mái thi đấu trong điều kiện ánh sáng tối ưu. Sản phẩm này được thiết kế với công nghệ LED tiên tiến, không chỉ tiết kiệm năng lượng mà còn có độ bền cao, với tuổi thọ lên đến 50.000 giờ. Người dùng không cần phải lo lắng về việc thay thế đèn thường xuyên, từ đó giảm thiểu chi phí bảo trì. Một điểm nổi bật khác của đèn pha LED Mangun 200W là khả năng chống nước và bụi bẩn. Điều này đảm bảo rằng sản phẩm có thể hoạt động hiệu quả trong nhiều điều kiện thời tiết khác nhau, từ những đêm mưa nhẹ đến những buổi tối hanh khô. Với thiết kế hiện đại và tinh tế, đèn pha LED không chỉ mang lại hiệu suất chiếu sáng vượt trội mà còn góp phần làm đẹp cho không gian thi đấu. Được lắp đặt dễ dàng và nhanh chóng giúp tiết kiệm thời gian và công sức cho người sử dụng. Tóm lại, đèn pha LED Mangun 200W là sự lựa chọn hoàn hảo cho những ai đang tìm kiếm giải pháp chiếu sáng hiệu quả cho sân pickleball vào ban đêm. Hãy trải nghiệm sự khác biệt mà sản phẩm này mang lại cho những trận đấu của bạn.